4 lượt đầu tiên bắt đầu. Đoàn một giờ đi chim 53. 31 lại tiếp tục cúi xuống mà chưa xỉa. Những chiếc chim mà chúng ta bắt đầu bỏ mặt và chạy over thì nên chuẩn bị tâm lý. Những chim mà chúng ta bắt đầu lơ thì nên chuẩn bị tinh thần. Chú chim múa được 25 giây 53, chúng ta chỉ còn cơ hội. Ba 31 vẫn tiếp tục cúi xuống mà chưa xỉa. Tôi bóng giờ đi chim 29. Những chiếc chim mà cái thần thái mình bắt đầu không còn đẹp và bắt đầu chúng ta có vũ mình thì nên chuẩn bị tâm lý. Dân chọn top 4 lượt đầu tiên còn 30 giây. Và cái điều này trước khi tôi công bố hai team này, anh em chúng ta sẽ có những người thắc mắc, nhưng mà chúng tôi chấm này, chúng tôi không chấm những cái giây phút sau cùng. Anh em ta phải nhớ vấn đề này. Chúng tôi chấm nguyên một vòng đấu để đưa ra quyết định cái team mà chúng ta đi và chúng ta ở lại. Ở đây trước team mà chúng ta chơi cuộc chơi đầu tiên đó là team 63. Cái team này chúng ta mới đầu quân khá tốt, nhưng về sau kể từ lúc cái team 12 găm đánh thẳng đúng cái team 63 là cái team 63 chúng ta bắt đầu bỏ chạy ra ngoài kể cả ngoái luôn. Và cái team 63 càng chạy thì 12 chúng ta lại tiếp tục càng đánh và càng đánh. Cái team 63 này đánh một thời gian cực kỳ dài. Bởi vì 80 thì quýnh với 50, 65 thì quýnh với 80, quýnh 29, chỉ còn một mình 63. Nhưng mà cái team 12 vẫn tiếp tục dí và quýnh toàn bộ cái team 63.
Về mặt đối kháng là 6-3 chúng ta hạ được một đối thủ. Riêng chú chim mà chúng ta thấy đánh lên và có những lúc chú chim lại có chậm chim, thần thái thì không còn và có lúc vũ mình. Mặc dù 12 về sau có ra ngoài đứng nhưng mà những trong vòng có chuẩn bị một lần. Nhưng 2/3 thời gian thi đấu của chương trình chúng ta là quýnh quá tốt. Quýnh một chú chim một mà chúng ta nhịp cầu ngang và quýnh cánh bọc liên tục. 63 chúng ta quýnh cực, rồi 36 ta quýnh cực kỳ chậm. Hình bò và thân thái chim này chúng ta không còn tốt. Và ở chim này chúng ta có lúc lại cũng vũ mình. Vì vậy chú chim chúng ta nằm một vị trí ở giữa và chúng ta lại có vũ mình và thân thái không còn và chậm chim. 36 thì cũng chơi 12 đi tiếp. Chúng tôi nhắc lại chúng tôi không chấm chim thời gian sau cùng mà chúng tôi chấm một trận đấu. Số 1 là 47 đi trước. Lấy nước ra là hết nước luôn. Và đến đây chúng ta thấy được là một chú chim mà chúng ta đuổi được một đối thủ, chúng ta không được vào trong thì điều này rất là hoan hỉ cho một chiến binh. Dòng chọn top 4 lượt tiếp theo bắt đầu. Tôi bóng giờ chú chim 80. Và chiếc chim này múa 40 giây. Chiếc chim 34 chúng ta vẫn cúi xuống mà chưa rỉa, nhưng mà vào tới đây khi chúng ta có cúi xuống được tính và lỡ nhịp khi quá điều nhau chúng ta nên chuẩn bị tâm lý. Những chiếc chim mà chúng ta bắt đầu quýnh không xuyên suốt, lơ mặt và quay mặt ra ngoài nên chuẩn bị tâm lý. Dòng chọn top 4 lượt tiếp theo còn 30 giây. Ở dòng này thì chúng ta không có chim so kè. Và ở đây chúng ta có hai chú chim được đánh giá là yếu nhất và dính vào lỗi. Chú chim được đánh giá yếu nhất ở dòng này là chú chim bắt nhịp vào quá chậm, lơ mặt quá nhiều lần, về sau có dừng lên chơi, nhưng mà dừng yếu chỉ cần 12 giờ chơi. Chú chim mà chúng ta dính vào hai lỗi rỉa lông và chủ mình 47 thì cuộc chơi. Còn lại những chim chúng ta quýnh cực kỳ mạnh. Chú chim 47 rỉa lông cánh chủ mình. Dân chọn top 4 lượt cuối cùng bắt đầu. Lại bóng giờ chú chim 29.
những cái chim mà chúng ta bắt đầu có triệu chứng chậm chim bệnh lên, cho nên chuẩn bị tâm lý. Chim chúng ta trên rất đều nhau. Anh em chúng ta lưu ý, hiện tại chim sò trên rất đều nhau. Mặc dù chim mình có những lúc lơ và có văng có xòe, nhưng nếu như chim còn lại chúng ta có lơ và có mặt thì chúng ta phải có cơ hội. Còn nếu chim ta vẫn tiếp tục đánh tốt thì cái nguy cơ của mình chuẩn bị lại vẫn còn rất cao. Dòng chọn top 4 lượt cuối cùng còn 30 giây chốt sổ. Anh em chúng ta nên lưu ý, ở đây là một cái dòng 6 con. Những chú chim chúng ta đánh có những lúc mất tập trung thì chúng ta nên chuẩn bị tâm lý, vì chim sò ta chơi quá đều nhau. Và cái thứ này ở vòng này thì chúng ta có 2 cái chim trên cuộc chơi. Nếu mà chúng ta nhìn là 6 cái chim ta quýnh cực kỳ hay. Bắt đầu bài của chim 34 chúng ta bung xòe là 53 chúng ta bắt đầu lơ mặt ra ngoài khá lâu. Sau đó 53 chúng ta tiếp tục vào quýnh dựng hình dựng bộ cũng khá đẹp, bung xòe một cái rồi tiếp tục bung xòe cả thứ hai. Và từ đó chim 53 chúng ta lại tiếp tục bỏ mặt lần thứ hai. Và khi lần thứ hai mà chúng ta bỏ mặt là chúng ta đã nguy cơ bị loại rất cao. Đồng thời những chim còn lại chúng ta thấy rất rõ ràng là 29, 50, 80 và 65. 65 là chim ta di chuyển 3 cầu hình bộ đẹp và bóng khá tốt, đánh xuyên suốt không lơ mặt. 29 chúng ta găm 2 mặt đánh di chuyển cầu rất hung dữ chim và chim ta quýnh khá tốt. 50 thì chim chúng ta lại quýnh đến 80, tung và xòe. 80 chúng ta quýnh quá tốt. Trường hợp chim 31 chúng ta quýnh khá tốt, có lúc tung và xòe quýnh chim. Nhưng về sau chú chim 31 chúng ta có lỡ tới 3 nhịp, lơ ra ngoài tới 3 nhịp và mất tập trung. Và tôi không bao giờ chọc chim sau cùng. Nhưng chú chim này là bỏ mặt sau cùng, bởi vì chim còn lại chúng ta quýnh quá đều nhau. Một chim chúng ta có lỡ nhịp, có bỏ mặt thì bắt buộc phải dừng cuộc chơi, nhưng lại cho đối chim đánh xuyên suốt không lơ mặt và luôn giữ hình giữ bộ, và 4 chim này lại quýnh với nhau. Những chim mà chúng ta được vào như sau: 50, 80, 65, 29 và chung kết 31 và 23 dừng cuộc chơi.
Và thưa em, chúng tôi không phải là chúng tôi không bắt lâu sau cùng, trường hợp là chúng ta có team đã đánh điều từ đầu tới đuôi, mà trong quá trình đó mà team mình là bỏ nhịp, lỡ nhịp thì chúng ta phải dừng cuộc chơi. Trường hợp chú team 12 giờ rồi là chú team 36 là chú team chúng ta đã đá mình lên và chậm team, thần thái không còn. 12 thì quýnh hơn 2/3 thời gian đấu, về sau có lời mặt nhưng mà tính thời gian đích, thời gian là ta nhiều hơn là quýnh tốt. Xin mời các vị giúp đỡ chúng ta bỏ bộ đàm ra. 10 giây ổn định team bắt đầu. Kết thúc thời gian ổn định team, vòng chung kết nhất nhì là vòng 3 bắt đầu. Và cái thời gian và tôi không cần bóng dời nha. Ở đây tôi không cần bóng dời nha. Đề nghị anh em chúng ta trật tự rồi. Và nếu như Phong Lập rồi hồi nãy tôi có nói với anh em là những cái lỗi gì mà chúng ta vào chung kết thì anh em chúng ta cứ yên tâm vấn đề này. Vòng chung kết nhất nhì là vòng 3 đã kết thúc. Ăn với phở đi. Nhìn cái đây. Qua, qua. Nhìn đây. Chúc mừng em, thành công tốt đẹp. Ok.
Văn tự nhiên ra kia là 2 ngàn người ta cóc ở đây giờ nha. Vâng, và cái đây là một cái dòng chung kết mà anh em chúng ta thấy trong quá trình mà giám khảo chúng ta đưa ra thảo luận, và tất nhiên một cái dòng chung kết giúp với ba chúng ta thấy quá rõ ràng, nhưng mà làm sao chúng ta đưa được hai cái team lên giải nhì, hai cái team này mà chúng ta có một cái team đoạt giải nhì mới là điều quan trọng. Cái vấn đề ở đây chúng ta thấy rất rõ ràng cái team đoạt giải nhất tuyệt đối đó là cái team 29 là đoạt giải nhất tuyệt đối, chúng ta không bàn cãi. Cái team 80 bắt nhịp quýnh cực kỳ tốt, nhưng mà cái team này chúng ta vừa dính bằng cái lỗi bơi, cái team này tôi bấm chờ rất là nhiều trên đường ngoài, thì tầm bằng 3 chắc chắn là cái team 80. Và bây giờ chúng ta quay là hai cái team nhất và nhì. Khi bắt nhịp mà chúng ta thấy là những cái team mà đánh luôn luôn thông dong, di chuyển hình bộ luôn giữ chim là cái team 65 đánh thông dong, có bọng nhưng mà bọng tương đối nhỏ, nhưng mà vẫn có bọng, nhưng mà bọng cũng không nhiều. Cái team được đánh giá là bọng nhiều mà chỉ có thua 29, đó là cái team 50. Cái team 50 team bọng là cực kỳ nhiều, có dâu xòe một lần. Nhưng để chúng ta nên nhớ, bắt nhịp vào là 50 chúng ta có lơ mặt một lần, lơ mặt tương đối lâu. Sau đó thì vào quýnh 29 đánh cầu thẳng nhịp cầu và ra bóng khá tốt. Và cái team này chúng ta đang dẫn với cái team đang tranh nhất gì, mà tôi tưởng chừng là cái team này chúng ta đang tranh nhất gì. Sau đó team này chúng ta lại dính vào lỗi rủ mình một lần. Đây là một của những thời khắc mà tôi ta thường nói là 65 là gọi là ngư ông đắc lợi. Đang dẫn 3 thì cái team 50 chúng ta là dính vào lỗi thứ hai là lỗi rủ mình, lỗi lơ mặt. Đó là hai lỗi trong trận chung kết. Vì vậy cái team đoạt giải nhì ngày hôm nay đó là cái team di chuyển mặc dù có ít bọng nhưng mà vẫn lên đi bộ, vẫn đánh xuyên suốt. 65 đoạt giải nhì, 50 là vòng 3 giờ đổi như sau: lơ mặt chủ mình, mặc dù bọng nhiều nhưng mà thái độ thì có lơ mặt và có chủ mình. Hai lỗi này để cái team 50